Chào các bạn, Hà Nội đang ở trong những ngày cuối thu. Trời se se lạnh nhưng ánh nắng thì vẫn chan hòa. Và tôi biết rằng nếu như tôi cứ mở bài cái kiểu này ấy, thì bản thân tôi còn thấy chán nữa. Cho nên hãy bắt đầu dạo đầu theo cách của Phạm Huy Thông. Giả sử bạn có một cái bức tranh trừu tượng, bạn mong đợi gì ở nó? Một giải pháp thị giác cho bức tường nhà bạn, good. Một cái phương tiện để mà lưu giữ một câu chuyện, not easy. Một cái không gian để mà truyền tải một cái tầng triết lý nào đó, rất khó. Và đơn giản hơn, hãy mong đợi một tác phẩm tranh trừu tượng lưu giữ cho bạn một cái cảm xúc nào đó. Hoặc nói chính xác hơn là bạn chọn mua những cảm xúc khác nhau mà tác giả tranh trừu tượng đem đến cho bạn. Marta, nữ họa sĩ gốc Ba Lan đã có triển lãm cá nhân mới mang tên Biến đổi Transformation diễn ra vào tháng 11 năm 2020 tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam ở Hà Nội. Mối liên hệ sâu sắc với thiên nhiên luôn là nguồn cảm hứng bất tận và thú vị cho nghệ thuật của cô. Theo đuổi đam mê du lịch, Marta đã dành vài năm gần đây để đi khắp thế giới, khám phá những cảnh quan mới và trau dồi nhận thức cá nhân về thế giới tự nhiên, nguồn cảm hứng cho những bức tranh sơn dầu và tranh tường của cô. Tôi đang ở trong triển lãm của Marta, một họa sĩ người Ba Lan. Cô ấy sống ở Việt Nam được 1 năm nay thôi, nhưng mà có lẽ những cái cảm xúc của cái vùng đất nhiệt đới này đã tạo cho cô rất nhiều cảm hứng và chất liệu để mà làm nên một cái triển lãm hoành tráng như thế này. Thì ở đây mỗi bức tranh của Marta có lẽ bắt nguồn từ một cảnh, một trải nghiệm cụ thể. Và sau đó thì khi mà trở về studio, Marta có cái cơ hội lưu lại những cái cảm xúc đấy. Hai bức tranh ở hai bên tôi đây là hai cái cảm xúc rất là khác nhau. Bức tranh bên phải này là một bức tranh với những cái màu nóng, những hòa sắc rất là ổn giữa màu đỏ, màu hồng, màu vàng đất, màu vàng chanh ở đây, cộng thêm sự xuất hiện tương đối khéo léo của màu tím và màu xanh nhạt. Khi mà mỗi buổi sáng nếu bạn nhìn vào bức tranh này, bạn sẽ có rất nhiều năng lượng để mà lao vào với cuộc đời. Có một cái việc mà tôi nghĩ rằng là tương đối nguy hiểm ở trong bức tranh này, đấy là cái việc mà sử dụng cái màu đen. Bởi vì màu đen là một cái màu rất là mạnh và nó có thể giết chết tất cả những cái đối thoại của những cái màu này đang có sẵn ở đây. Tôi không bao giờ tôi dám sử dụng màu đen ở trong cái hòa sắc này. Tuy nhiên, có lẽ Marta đặt màu đen ở đây thành công ở chỗ là vị trí của những màu đen, cái độ vừa phải của những cái màu đen. Và cái tranh này khi mà đang có cái màu sắc rất là nhiều năng lượng ở đây thì cái màu đen cho thêm một cái chút gì đó liều lĩnh. Và các bạn thấy không? Năng lượng cộng với một chút liều lĩnh tạo ra một cái bức tranh có cái cảm xúc rất là mạnh mẽ. Bức tranh bên tay phải thì lại là một câu chuyện khác. Khi mà tôi nhìn vào cái bức tranh này thì tôi tưởng tượng ra là một buổi sáng lung linh, ánh nắng sớm với những cái tia nắng mà chiếu qua lá cây, chiếu qua tán lá ở xuống dưới khu vườn. Nhưng mà người bạn đi cùng tôi ấy, thì lại nói rằng là em cảm thấy là đây là một cái mặt nước, một cái mặt ao phẳng lặng, có những cái cây thủy sinh bên dưới, có đôi chút con cá, con cua và đương nhiên là có những cái luồng ánh sáng chiếu xuống mặt nước xuyên qua những cái tán cây ở trên bờ ao. Thế thì với mỗi người cái câu chuyện có tưởng tượng ra là gì khác nhau tùy vào cái trải nghiệm của họ. Nhưng mà cái cảm xúc chung ở đây mà tôi và cô bạn kia đều cảm nhận được là một cái buổi sáng trong lành, nhẹ nhàng. Một người bạn khác của tôi khi mà nhìn vào bức tranh này thì nói rằng đây là một cái cảnh mà em đã từng nhìn thấy ở trên Phù Luông. Tôi thì tôi không nghĩ rằng là Marta vẽ một cái cảnh cụ thể nào đó. Nhưng mà người họa sĩ nào cũng sẽ rất vui nếu như tác phẩm của anh ấy hay cô ấy khởi động, kích hoạt được một kỷ niệm, một cảm xúc, một ký ức cụ thể nào đấy trong lòng người xem. Và tôi luôn nói với những người bạn mình rằng trước khi rời một cái triển lãm thì hãy chọn cho mình một bức tranh. Hãy chọn một bức tranh nào mà họ sẽ mang về nhà trong cái buổi triển lãm ngày hôm đấy. Đối với tôi sẽ chọn bức tranh này. Bởi vì bức tranh này nó có những cái thang bậc rất là đa dạng trong cái sắc độ. Những phần tối ở đây có sự hòa quyện giữa những màu nóng, màu nâu, màu đỏ. Và ở những cái tầng trên, những cái bậc thang sáng ở phía trên, bắt đầu tôi thấy cái màu xanh
dương, màu hồng, và ở trên thang trên cùng nữa thì là những cái màu xanh sáng. Tôi rất nể phục cái khả năng màu sắc của các nữ họa sĩ, bởi vì tôi đọc ở đâu đó rằng là đàn ông ấy, hàng triệu năm săn bắn, họ rất giỏi trong cái việc tìm dấu vết, tìm con đường, cái khả năng không gian của họ tốt. Nhưng hàng triệu năm phụ nữ thì hái lượm, cho nên là họ rất giỏi trong chuyện chọn các cái màu sắc của hoa quả, quả nào chín, quả nào độc. Và cái điều đó làm cho bộ não của người phụ nữ xử lý màu sắc luôn luôn tốt hơn đàn ông. Và đó là điều mà tôi cảm thấy cảm phục từ tranh của Martha. Và bây giờ là lúc dành cho phê bình. Ở trong mỗi tập của 5 phút dành cho nghệ thuật thì tôi cũng sẽ cố gắng dành ra một đoạn để mà đưa ra những cái ý kiến cá nhân, phê phán của mình, đem đến cho khán giả một cái nhìn toàn diện hơn. Tôi thấy tranh của Martha. Hey Martha, I'm telling all good about you, don't worry. Trong mỗi bức tranh của Martha tôi thấy có rất nhiều năng lượng. Dù là cảm xúc vui hay buồn thì cô ấy cũng có rất nhiều nhiệt huyết ở trong đấy. Những nhiệt huyết này thì có thể thấy ở trên những cái nhát bay, những cái lớp màu rất là mạnh mẽ. Nhưng dường như thiếu ở đâu đó là những cái khoảng lặng, những cái khoảng mà chìm đi chỉ có một mảng màu thôi. Những cái khoảng đấy rất quan trọng, giống như ở trong một cái bản giao hưởng có những cái khoảng nghỉ để mà tôn lên những cái điệu nhạc hoành tráng hoặc kịch tính. Giải pháp duy nhất cho cái việc mà những cái tranh mà không có khoảng nghỉ này là có thể là bạn phải treo nó ở một cái bức tường rất là rộng để mà bức tranh cộng với cả khoảng tường nó thành một cái bản giao hưởng riêng của căn phòng. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian cho 5 phút dành cho nghệ thuật. Tất nhiên ở phía sau đây vẫn là phần từ vựng của ngày hôm nay. Xin cảm ơn. Từ vựng của hôm nay: bay vẽ. Bay để vẽ, tiếng Anh là palette knife, vốn là công cụ để trộn màu. Khi xưa, các họa sĩ châu Âu phụ hưng tự trộn bột màu với dầu lanh và phụ gia để tạo nên sơn dầu. Ngày nay, khi các hãng sơn dầu sản xuất màu nghiền sẵn trong tuýp, thì các họa sĩ dùng bay này để trộn các màu có sẵn đó để pha thành các màu phái sinh. Một số họa sĩ dùng công cụ này để chát sơn dầu lên mặt toan thay cho bút lông. Màu đắp lên mặt toan bằng bay vẽ đương nhiên sẽ tạo hiệu ứng khác so với việc bôi vẽ bằng bút, cọ. Có điều thú vị là khi nói về cách vẽ này, người ta vẫn gọi đây là một loại bút pháp chứ không dùng từ bay pháp.